tiếp tục chào tất cả các bạn nha. Tiếp tục clip tiếp theo, lấy những clip tiếp theo của mình. Tiếp theo mình làm cây OPPO F11, nhưng mà đã coi clip trước rồi đó. Em làm cây F11 trước, mình thay cây G7 Viên này, màn nó bị hư rồi nè. Đấy, nó sọc hết rồi. Pin
Ok. Mình sẽ gấp vô.
Rồi xong, chào tạm biệt các bạn nha. Các bạn xem clip cái hay thì cho mình xin một like và một giờ nhấn nút đăng ký nha. Nhớ bật chuông để khi mình ra clip tiếp theo YouTube thông báo cho các bạn nha. Rồi chào tạm biệt các bạn.